Mẹ ốm, mọi hôm mẹ thích vui chơi. Hôm nay mẹ chẳng nói cười được đâu. Lá trầu khô giữa cây trầu. Chuyện kiều gấp lại trên đầu bấy nay. Cánh màn khép lòng cả ngày. Ruộng vườn vắng mẹ quốc cày sớm chưa? Nắng mưa từ những ngày xưa. Lặn trong đời mẹ đến giờ chưa tan. Khắp người đau buốt, nóng ran. Mẹ ơi, cô bác xóm làng đến thăm. Người cho trứng, người cho cam và anh y sĩ đã mang thuốc vào. Sáng nay trời để mưa rào, nắng trong trái chín ngọt ngào bay hương, cả đời đi gió đi sương. Bây giờ mẹ lại lần giường tập đi. Mẹ vui con có quản gì? Ngâm thơ, kể chuyện, rồi thì múa ca, rồi con diễn kịch giữa nhà. Một mình con sắm cả ba vai treo. Vì con, mẹ khổ đủ điều. Quanh, đôi mắt mẹ đã nhiều nếp nhăn con mong mẹ khỏe dần dần ngày ăn ngon miệng đêm nằm ngủ say rồi ra đọc sách cấy cầy mẹ là đất nước tháng ngày của con trần đăng khoa